Bạn có thể nghĩ những cảnh thiên nhiên kỳ lạ này chỉ tồn tại trong phim ảnh hay trí tưởng tượng. Nhưng thực tế, chúng vẫn đang diễn ra đâu đó trên khắp hành tinh của chúng ta. Từ những cơn mưa bí ẩn trút xuống chẳng giống bất cứ một cơn mưa nào mà bạn từng thấy, những trận bão tố hủy diệt xóa sổ mọi thứ trên đường đi, cho đến cảnh hàng nghìn con côn trùng xâm chiếm mặt đất, biến bầu trời thành màn đêm đen tối. Thiên nhiên luôn biết cách khiến chúng ta choáng váng với vô vàn điều kỳ diệu đẹp đến mê hồn, nhưng đôi khi cũng đầy ám ảnh đến rợn người. Chào mừng bạn đến với Khám phá lạ kỳ. Hôm nay, chúng tôi sẽ cùng bạn vén màn những khoảnh khắc thiên nhiên hiếm gặp nhất được ghi lại một cách chân thực đến khó tin. Hãy sẵn sàng đắm chìm vào thế giới tự nhiên đầy bất ngờ này nhé! Đừng quên bấm đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất cứ video thú vị nào từ Khám phá lạ kỳ. 1. Tuyết lở đánh bay ô tô khi thiên nhiên múa may với trọng lực. Cảnh tượng khó tin nơi những chiếc xe hơi nặng nề bỗng chốc trở thành đồ chơi trước sức mạnh vô biên của tự nhiên. Đó không phải là kịch bản của một bộ phim Hollywood, mà là hiện thực kinh hoàng đã xảy ra vào ngày 24 tháng 5 năm 2018 tại vùng Elbas của Nga. Một ngày bình thường bỗng chốc biến thành cơn ác mộng trắng xóa khi hàng chục trận tuyết lở đồng loạt ập xuống, càn quét mọi thứ trên đường đi của chúng. Hãy tưởng tượng, bạn đang lái xe trên con đường quen thuộc, hay đơn giản là chỉ đậu xe bên đường. Và trong tích tắc, một bức tường tuyết khổng lồ ầm ầm đổ xuống từ sườn núi. Không có tiếng cảnh báo, không có cơ hội phản ứng. Chỉ trong vài giây ngắn ngủi, dòng tuyết khổng lồ đó đã cuốn phăng 15 chiếc xe ô tô, như thể chúng là những chiếc hộp diêm vô tri. Những chiếc xe, dù là SUV hầm hố hay là xe đang vững chãi, đều bị chôn vùi hoàn toàn dưới lớp tuyết dày đặc, biến mất khỏi tầm mắt như chưa từng tồn tại. Điều kỳ diệu nhất trong thảm họa này là không có ai bị thương nặng hay thiệt mạng. Có lẽ đó là một phép màu nhỏ nhoi giữa sự tàn phá khủng khiếp. Nhưng cảnh tượng đó vẫn là một lời nhắc nhở lạnh lùng và rõ ràng. Trước sức mạnh tuyệt đối của thiên nhiên, con người với tất cả những phát minh và công nghệ hiện đại vẫn chỉ là hạt cát nhỏ bé, yếu ớt. Chúng ta có thể xây dựng nên những công trình kiên cố, tạo ra những cỗ máy mạnh mẽ, nhưng khi mẹ thiên nhiên nổi giận, tất cả đều trở nên vô nghĩa. Khoảnh khắc tuyết lở đánh bay ô tô không chỉ là một hình ảnh ấn tượng về sự tàn phá, mà còn là một bài học sâu sắc về sự khiêm tốn. Nó buộc chúng ta phải nhìn nhận lại vị trí của mình trong thế giới tự nhiên, để hiểu rằng dù chúng ta có tiến bộ đến đâu, chúng ta vẫn phải tôn trọng và cảnh giác trước những điều kỳ diệu và đáng sợ mà trái đất có thể mang lại. Bạn có bao giờ tự hỏi, nếu mình ở đó, bạn sẽ làm gì để đối mặt với cơn thịnh nộ trắng xóa này? 2. Cỏ lăn tấn công, cơn ác mộng từ sa mạc. Khi nhắc đến cỏ lăn, tumbleweed, nhiều người thường hình dung đến hình ảnh quen thuộc của miền Tây hoang dã, một biểu tượng của sự cô đơn, của những con đường vắng lặng và những thị trấn bị bỏ hoang. Chúng lăn nhẹ nhàng theo gió, mang theo một chút vẻ đẹp lãng mạn của sự tự do. Nhưng chính những bụi cỏ vô hại đó có thể biến thành một cơn ác mộng thực sự, một đội quân xanh xao tấn công một thị trấn. Vào một ngày định mệnh tại Mahoy, Idaho, hình ảnh lãng mạn của cỏ lăn đã hoàn toàn sụp đổ, thay vào đó là một khung cảnh kinh hoàng và khó tin. Hàng nghìn bụi cỏ khô không còn lăn đơn lẻ nữa, mà chúng ào ạt kéo đến, hợp thành một lực lượng khổng lồ, không ngừng tiến về phía thị trấn. Gió mạnh đã khiến những bụi cỏ vô tri trở thành những mũi tên lao vun vút, từng đợt chồng chất lên nhau. Khi bạn đang ở trong nhà, bỗng nhiên nghe thấy tiếng xào xạc ngày càng lớn dần. Nhìn ra ngoài cửa sổ, bạn thấy một bức tường xanh xao khô héo đang di chuyển về phía mình. Chúng không chỉ che kín đường phố, biến những con đường quen thuộc thành những con sông cỏ khô, mà còn chất đống cao ngút trước cửa nhà, chặn kín lối ra vào, thậm chí vùi lấp cả ô tô và biển báo giao thông. Những bức tường thực vật khổng lồ này cao đến nỗi bạn khó lòng nhìn thấy ngôi nhà bên cạnh, hay thậm chí là cả con đường mà mình vừa đi qua. Cảnh tượng này không chỉ gây tắc nghẽn giao thông hay làm mất mỹ quan đô thị, mà nó còn là một mối đe dọa thực sự. Những đống cỏ khô khổng lồ này cực kỳ dễ cháy, chỉ cần một tia lửa nhỏ cũng có thể biến cả thị trấn trở thành biển lửa. Hơn nữa, việc dọn dẹp chúng là một nhiệm vụ vô cùng khó khăn và tốn kém, đòi hỏi hàng giờ đồng hồ và rất nhiều công sức. Từ một biểu tượng bình yên của miền Tây hoang dã, cỏ lăn bỗng chốc trở thành hiện thân của một cơn lũ cỏ khô, chứng minh rằng thiên nhiên luôn biết cách khiến chúng ta bất ngờ và đôi khi là cả sự sợ hãi. Đó là lời nhắc nhở rằng, ngay cả những yếu tố tưởng chừng vô hại nhất cũng có thể trở thành một thế lực đáng gờm khi điều kiện môi trường thay đổi. 3. Cuộc xâm lược của hàng tỷ con châu chấu.
Như một bộ phim tận thế, nơi bầu trời bị che khuất bởi một đám mây đen khổng lồ và mặt đất rung chuyển trước bước chân của một đội quần vô tận. Có lẽ bạn đang nghĩ đó chỉ là sản phẩm của trí tưởng tượng điện ảnh. Nhưng vào năm 2013, cư dân Madagascar đã phải đối mặt với một cảnh tượng kinh hoàng mà không một kịch bản phim nào có thể lột tả hết được sự tàn khốc của nó. Một cuộc xâm lược của hàng tỷ con châu chấu. Một ngày bình thường, ánh nắng mặt trời chiếu rọi. Bỗng nhiên, một bóng đen khổng lồ bắt đầu bao trùm lấy bầu trời. Bạn ngước nhìn lên và thứ bạn thấy không phải là những đám mây rông đang kéo đến, mà là một biển côn trùng đen kịt, di chuyển như một thực thể sống khổng lồ. Hàng tỷ con châu chấu, mỗi đàn hơn 1 tỷ con, trở thành những đám mây sống khổng lồ. Dày đặc đến mức che kín cả ánh mặt trời, biến ban ngày thành đêm tối. Khi những đàn châu chấu này hạ xuống, chúng không chỉ phủ đen mặt đất, mà còn nuốt chửng mọi thứ trên đường đi của chúng. Cây cối, ruộng đồng, hoa màu, tất cả những gì xanh tươi đều biến mất trong chớp mắt, chỉ còn trơ trọi lại những thân cây xơ xác và một khung cảnh hoang tàn. Hơn 50% lãnh thổ của Madagascar đã bị đàn châu chấu nhấn chìm chỉ trong vài ngày, gây ra thiệt hại kinh tế khủng khiếp và đẩy hàng triệu người vào nguy cơ thiếu đói. Tiếng vo ve của hàng tỷ đôi cánh tạo nên một âm thanh kỳ dị, vừa đáng sợ vừa ám ảnh, như tiếng gầm gừ của một con quái vật khổng lồ. Dù những con châu chấu đơn lẻ không nguy hiểm đối với con người, nhưng khi chúng tập hợp lại thành một số lượng khổng lồ như vậy, chúng trở thành một lực lượng hủy diệt không thể ngăn cản. Cảnh tượng này giống như một bộ phim tận thế bước ra từ màn ảnh rộng. Bạn có dám đứng giữa cơn lũ côn trùng này, cảm nhận sự rung chuyển của mặt đất và lắng nghe tiếng vo ve đáng sợ của hàng tỷ đôi cánh? Cuộc xâm lược của châu chấu ở Madagascar là một minh chứng rõ ràng cho thấy sức mạnh hủy diệt của thiên nhiên khi mất cân bằng và là một lời cảnh báo cho chúng ta về sự mong manh của cuộc sống khi đối mặt với sự thịnh nộ của tự nhiên. 4. Ngọn núi băng khổng lồ dạt vào làng, kỳ quan hay lời cảnh báo? Về những tảng băng trôi khổng lồ, bạn có bao giờ tưởng tượng một ngọn núi băng cao bằng một tòa nhà chọc trời lại dạt vào ngay sát bờ biển của một ngôi làng nhỏ? Nhưng không, nó đã thực sự xảy ra và khiến cả thế giới phải ngỡ ngàng. Mỗi mùa xuân, vùng ven biển của Newfoundland, Canada được mệnh danh là hẻm băng trôi, bởi đây là những nơi tảng băng khổng lồ tách ra từ Greenland và Bắc Cực trôi dạt về. Người dân địa phương đã quen với việc ngắm nhìn những khối băng đủ hình thù và kích cỡ. Nhưng vào tháng 5 năm 2017, thị trấn nhỏ Fairyland đã chứng kiến một cảnh tượng sửng sốt chưa từng có. Một tảng băng trôi khổng lồ cao đến 45 mét, tương đương với một tòa nhà 17 tầng, đã mắc kẹt ngay gần bờ biển của thị trấn. Nó không chỉ đơn thuần là một khối băng lớn, mà thực sự là một ngọn núi băng hùng vĩ, vươn cao sừng sững trên mặt nước, tạo nên một khung cảnh siêu thực và choáng ngợp. Tảng băng này thậm chí còn lớn hơn cả tảng băng đã đánh chìm con tàu Titanic huyền thoại. Khối băng này không chỉ thu hút hàng nghìn khách du lịch và nhiếp ảnh gia đổ về Fairyland để chiêm ngưỡng và ghi lại khoảnh khắc có 102 này. Nó còn là một lời nhắc nhở mạnh mẽ về sức mạnh khôn lường của thiên nhiên. Nó vừa hùng vĩ, vừa đẹp mê hồn, vừa bí ẩn và ẩn chứa một sức mạnh tiềm tàng mà con người không thể kiểm soát. Sự xuất hiện của ngọn núi băng khổng lồ này ngay sát bờ biển không chỉ là một kỳ quan tự nhiên mà còn là dấu hiệu của biến đổi khí hậu. Việc những tảng băng lớn tách ra và trôi dạt ngày càng nhiều là một hệ quả của sự nóng lên toàn cầu, khiến băng tan chảy nhanh hơn. Do đó, cảnh tượng tuyệt đẹp này cũng mang theo một thông điệp cảnh báo về tương lai của hành tinh chúng ta. 5. Thị trấn băng giá, hồ Erie đóng bằng mọi thứ. Bạn đã bao giờ mơ ước được sống trong một vương quốc băng giá, nơi mọi thứ đều được bao phủ bởi một lớp pha lê lấp lánh? Điều đó có vẻ như một câu chuyện cổ tích, nhưng đối với những người dân ở thị trấn Hamburg, New York, vào tháng 3 hàng năm, nó có thể biến thành một hiện thực đầy khắc nghiệt. Nằm bên bờ hồ Erie rộng lớn, Hamburg thường xuyên phải đối mặt với những cơn thịnh nộ của tự nhiên. Nhưng năm đó, thị trấn này đã thực sự hóa thành một vương quốc băng đúng nghĩa. Một ngày gió rét cắt ra, khi những đợt sóng hồ Erie không ngừng vỗ vào bờ. Nhưng điều bất thường là những con sóng này không chỉ đơn thuần là nước. Chúng cao đến 4 mét và kết hợp với những cơn gió mạnh lạnh buốt, chúng đã biến nước trở thành những hạt băng li ti phun vào mọi vật cản trên đường đi. Và kết quả là gì? Mọi thứ, nhà cửa, đường phố, xe cộ, cây cối, cột điện, tất cả đều bị bọc trong một lớp băng dày đến 7 cm. Những ngôi nhà trở thành những khối kiến trúc pha lê khổng lồ, cửa sổ đóng băng hoàn toàn và những chiếc ô tô bị đóng gói cẩn thận trong một lớp vỏ băng cứng nhắc. Cảnh tượng đó vừa đẹp đến nao lòng
như một bức tranh mùa đông huyền ảo, nhưng cũng lạnh buốt và tiềm ẩn vô vàn nguy hiểm. Lớp băng dày đặc không chỉ làm mất đi khả năng di chuyển và sinh hoạt bình thường của người dân, nó còn tạo ra một mối đe dọa thực sự cho cơ sở hạ tầng, khiến cây cối gãy đổ, dây điện đứt và hệ thống giao thông bị tê liệt. Việc di chuyển trên đường trở nên vô cùng nguy hiểm và cuộc sống hàng ngày bị đảo lộn hoàn toàn. Thị trấn băng giá ở Hamburg là một minh chứng rõ ràng cho sức mạnh của thiên nhiên. Khi gió, nước và nhiệt độ thấp kết hợp lại, nó cho thấy cách mà những yếu tố quen thuộc của môi trường có thể tạo ra một cảnh tượng vừa kỳ vĩ, vừa đáng sợ. Bạn có dám sống trong nhà tù băng giá này, nơi mọi thứ bạn biết đều bị đóng băng và mỗi bước đi đều tiềm ẩn nguy hiểm hay không? 6. Mưa đá kinh hoàng, bãi biển thành chiến trường. Một buổi chiều tháng 5 năm 2014, tại một bãi biển Yên Ả ở Nga, khung cảnh thanh bình bỗng chốc bị xé toạc bởi một cơn ác mộng không tưởng. Từ bầu trời trong xanh, những viên mưa đá khổng lồ to như quả bóng gôn đã trút xuống không báo trước, biến ngày hè đẹp trời thành một cảnh tượng kinh hoàng và hỗn loạn tột độ. Rất nhiều người đang thư giãn trên bãi biển, tận hưởng làn gió mát và tiếng sóng rì rào. Bỗng nhiên, bầu trời tối sầm lại một cách bất thường. Những hạt mưa nhỏ bắt đầu rơi xuống. Nhưng rồi chúng nhanh chóng biến thành những viên đá lạnh buốt, to như quả bóng gôn, rơi ầm ầm xuống bãi biển với tốc độ chóng mặt. Không áo mưa, không ô, không nơi trú ẩn kiên cố, những người dân đang tắm biển chỉ còn biết dùng khăn tắm để che thân, hoảng loạn chạy tìm vào bất cứ nơi nào có thể che chắn. Tiếng những viên đá va vào mặt đất, va vào ô tô, vào mái nhà, tạo nên một âm thanh hỗn loạn, như tiếng súng đạn trong một cuộc chiến. Cảnh tượng đó không chỉ là sự hoảng loạn của con người, thiên nhiên cũng bị ảnh hưởng nặng nề. Cây cối gãy đổ, dây điện đứt, gây mất điện trên diện rộng và làm tê liệt cuộc sống. Những viên mưa đá khổng lồ này có thể gây ra những vết thương nghiêm trọng nếu chẳng may rơi xuống người, làm hỏng tài sản và phá hủy cây trồng. Cơn mưa đá hiếm gặp này không chỉ là một hiện tượng thời tiết cực đoan, nó là một lời cảnh báo lạnh lùng và rõ ràng. Thiên nhiên có thể tấn công bất cứ lúc nào, ở bất cứ đâu mà không hề báo trước. Chúng ta không thể coi thường sức mạnh của mẹ thiên nhiên. 7. Mạc nhện khổng lồ, cơn ác mộng lụa trắng ở Hy Lạp. Như khung cảnh bước ra từ một bộ phim kinh dị, nơi cả một bầu hồ bị bao phủ bởi một tấm màn mạc nhện trắng mờ ảo, dày đặc đến mức bạn khó có thể nhìn thấy những gì ẩn chứa ở bên dưới. Đó không phải là một giấc mơ tồi tệ, mà là hiện thực đã xảy ra vào năm 2018 tại bờ hồ Aitoliko, Hy Lạp. Một đoạn bờ hồ dài gần 1 km đã bị bao phủ hoàn toàn bởi một mạng nhện khổng lồ được tạo ra bởi hàng triệu con nhện thuộc loài Techranatha, hay còn gọi là nhện chân dài. Hãy tưởng tượng, hàng rào, cây cối, bụi rậm, thậm chí là cả những công trình nhỏ ven hồ, tất cả đều chìm trong một tấm màn lụa trắng khổng lồ. Trông như một cảnh phim tận thế, nơi những con nhện đã chiếm lĩnh thế giới. Nguyên nhân của hiện tượng kỳ lạ này là sự kết hợp của nhiều yếu tố. Môi trường thuận lợi, nhiệt độ cao bất thường và độ ẩm lớn đã tạo điều kiện lý tưởng cho loài nhện này sinh sôi nảy nở với tốc độ chóng mặt. Hơn nữa, sự bùng nổ dân số của loài ruồi muỗi, nguồn thức ăn chính của nhện, cũng góp phần thúc đẩy sự phát triển của quần thể nhện lên một con số khổng lồ. Mặc dù những con nhện này và mạng lưới của chúng được các nhà khoa học xác nhận là vô hại đối với con người, không độc và không gây nguy hiểm trực tiếp, thì nhưng khung cảnh đó vẫn đủ khiến ai cũng phải rùng mình. Cảm giác như bạn đang bước vào một thế giới bị bỏ hoang, bị bao phủ bởi những sinh vật nhỏ bé nhưng đầy ám ảnh. Mạc nhện khổng lồ ở Hy Lạp không chỉ là một cảnh tượng ấn tượng về mặt thị giác, nó còn là một ví dụ điển hình về cách mà sự thay đổi nhỏ trong điều kiện môi trường có thể dẫn đến sự bùng nổ dân số của một loài, tạo nên một hiện tượng tự nhiên độc đáo và đôi khi là hơi đáng sợ. 8. Nhiệt độ tan chảy mọi thứ khi trái đất hóa lò lửa. Ngày hè nóng bức đến nỗi bạn cảm thấy như mọi thứ xung quanh mình đang tan chảy. Có lẽ bạn nghĩ đó chỉ là một cách nói cường điệu, nhưng thực tế, trên hành tinh của chúng ta, có những nơi mà nhiệt độ cao đến mức 43 độ C, tương đương với khoảng 109 độ F, có thể biến điều đó thành hiện thực và mọi vật liệu nhân tạo đều có thể bị biến dạng hoặc thậm chí là tan chảy. Hãy tưởng tượng một ngày nắng như đổ lửa. Khi bạn bước ra ngoài và cảm thấy không khí nóng rực như một lò nung, không chỉ con người cảm thấy khó chịu mà cả thế giới vật chất xung quanh cũng phản ứng lại với sức nóng kinh hoàng này. Hộp thư bằng nhựa hoặc kim loại mỏng bắt đầu cong queo, biến dạng dưới ánh nắng gay gắt, trông như những tác phẩm điêu khắc trừu tượng. Thùng rác bằng nhựa chảy nhão, méo mó, mất đi hình dạng ban đầu. Thậm chí ngay cả những loài cây quen thuộc với sa mạc như xương rồng
cũng có thể gục ngã, heo úa và chết khô vì không chịu nổi sức nóng. Mặt đường nhựa trở nên mềm nhũn, nóng đến mức bạn có thể chiên được trứng ngay trên đó mà không cần chảo hay bếp. Nắp ô tô bằng kim loại khi phơi dưới ánh nắng mặt trời trực tiếp trở thành một bề mặt lý tưởng để nướng bánh. Một cách hài hước nhưng đáng báo động đã minh họa cho mức độ kinh khủng của nhiệt độ. Những hình ảnh kỳ lạ và đôi khi có vẻ hài hước này lại ẩn chứa một lời cảnh báo vô cùng nghiêm trọng. Biến đổi khí hậu đang biến trái đất thành một lò lửa. Những đợt nắng nóng kỷ lục, những mùa hè kéo dài với nhiệt độ cực đoan không còn là những hiện tượng hiếm gặp nữa. Chúng đang trở nên thường xuyên hơn, dữ dội hơn và ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của con người, hệ sinh thái và cả cơ sở hạ tầng. 9. Bọt biển khổng lồ, đại dương đánh rơi kem. Bạn đã từng nhìn thấy một ly kem khổng lồ, trắng xóa, bông xốp đến nỗi che kín cả đường phố và bãi biển. Nghe có vẻ khó tin, nhưng vào năm 2013, cư dân của bờ biển Úc đã được chứng kiến một hiện tượng siêu thực khi cơn bão Oswald đổ bộ, biến bãi biển trở thành một bữa tiệc bọt khổng lồ cao đến 3 mét. Khi mọi người đang đi dạo trên bãi biển quen thuộc, bỗng nhiên một làn sóng bọt trắng xóa bắt đầu tràn vào. Nhưng không phải là những lớp bọt mỏng manh như bạn thường thấy. Lần này, gió mạnh từ cơn bão Oswald đã khuấy động nước biển một cách dữ dội, tạo ra một lượng bọt biển khổng lồ, dày đặc và cao đến kinh ngạc. Những lớp bọt này không chỉ phủ kín bãi biển mà còn tràn vào đường phố, bao phủ cây cối, xe cộ, biến mọi thứ trở thành một khung cảnh trắng xóa, mềm mại như bông gòn. Trông thì đẹp mắt và kỳ ảo như một cảnh phim viễn tưởng, nhưng đằng sau vẻ ngoài hấp dẫn đó là những nguy cơ tiềm ẩn. Lớp bọt biển khổng lồ này không chỉ đơn thuần là bọt nước biển, nó được hình thành từ sự kết hợp của nước biển, muối, protein từ các sinh vật biển chết, tảo và các chất hữu cơ khác. Khi bị gió mạnh khuấy động, những chất này tạo ra bọt. Và điều đáng lo ngại là những lớp bọt này thường chứa đựng các vi khuẩn và chất ô nhiễm từ đại dương, có thể gây ra các vấn đề về sức khỏe nếu tiếp xúc trực tiếp hoặc hít phải. Mặc dù nhiều người đã không ngần ngại lao vào bể bọt khổng lồ để trải nghiệm cảm giác độc đáo này, nhưng các chuyên gia cũng đã cảnh báo về những nguy cơ rủi ro tiềm ẩn. Hiện tượng bọt biển khổng lồ là một minh chứng nữa cho thấy sự phức tạp và đôi khi là khó lường của thiên nhiên. Nó cho thấy cách mà những yếu tố quen thuộc như gió và nước biển có thể tạo ra một cảnh tượng hoàn toàn khác biệt, vừa đẹp mắt, vừa tiềm ẩn nguy hiểm. 10. Dòng thác cá chảy giữa sa mạc. Bạn đã bao giờ tưởng tượng một dòng thác cá không phải từ đỉnh núi cao hùng vĩ mà lại tuôn trào ngay giữa lòng sa mạc khô cằn? Điều kỳ lạ hơn nữa, đó không phải là nước mà là hàng triệu, hàng tỷ con cá. Một cảnh tượng tưởng chừng chỉ có trong những giấc mơ hoang đường nhất, nay lại hiện hữu, thách thức mọi logic thông thường. Giữa mênh mông cát vàng và những cồn đất khô khốc, một dòng thác cá xuất hiện. Nhưng thay vì bọt nước trắng xóa, bạn sẽ thấy một biển cá bạc đen kịt, từ từ chảy tới như một dòng sông sống động được tạo nên từ hàng triệu sinh linh. Những con cá chen chúc xô đẩy nhau, tạo thành một khối chất lỏng biết chuyển động, phản chiếu ánh nắng chói chang của sa mạc. Tiếng vảy cá cọ vào nhau, từ quẫy đạp liên hồi tạo nên một âm thanh kỳ lạ, vừa sống động, vừa ám ảnh, hòa lẫn với tiếng gió sa mạc hun hút. Chúng ta vừa cùng nhau du hành qua một thế giới của những hiện tượng thiên nhiên tưởng chừng chỉ có trong truyền thuyết, nhưng lại là những khoảnh khắc có thật được ghi lại chân thực. Mỗi câu chuyện là một minh chứng hùng hồn cho sức mạnh vô biên, sự khó lường và vẻ đẹp kỳ ảo của mẹ thiên nhiên. Đôi khi, thiên nhiên mang đến cho chúng ta những cảnh tượng đẹp mê hồn, khiến chúng ta phải trầm trồ thán phục. Nhưng đôi khi, nó lại bộc lộ những sức tàn phá khủng khiếp, khiến chúng ta phải kinh sợ và nhận ra sự nhỏ bé của mình. Khám phá là kỳ hy vọng rằng, qua bài viết này, bạn đã có thêm những kiến thức thú vị và cái nhìn sâu sắc hơn về thế giới tự nhiên xung quanh chúng ta. Thiên nhiên luôn ẩn chứa vô vàn điều bất ngờ đang chờ đợi chúng ta khám phá. Hãy bấm đăng ký kênh Khám phá là kỳ ngay hôm nay để không bỏ lỡ bất cứ video thú vị và những câu chuyện kỳ lạ nào tiếp theo nhé. Bạn còn muốn chúng tôi khám phá điều gì nữa?